Từ cái gì ấy nhỉ? Ơi ơi, ba đây này, sao đây con? Đây, chạy đây đây con. Ba ba ơi, tít Sao? tít giấu cái gì sau lưng mà giấu ở tủ lạnh? Vậy hả? Dạ. Tôi có mở ra xem không? Dạ có, con xem rồi. Là cái gì đấy? Con không biết. Vậy hả? Dạ. Giấu cái gì ta? Chị giấu lâu chưa? Dạ rồi. Rồi à, cái tít đâu rồi? Thế con không mở ra xem à? Con xem rồi. Thế con không biết bên trong là cái gì à? Con không biết à? Dạ, con không biết.
Cái gì đấy con? Cái gì đấy con? Hả? Uống gì đấy? Hả? Cái gì đấy con? Cái gì đấy? Quả dưa. À, quả dừa à? Thế con được ở đâu đây? À, anh hàng xóm cho hả? Ôi dồi ôi, để mà làm chị tưởng là cái gì, ba tưởng là cái gì hết á. Cái chị Nhi chạy ra cho ba rồi làm ba mất hồn ấy. Quả dưa này, thế bây giờ bà chặt ăn ra hai chị em ăn nhá. Dạ, uống nước Đúng rồi, hả? uống nước đã xong rồi chặt cơm trong này này. Ừ. Lấy cơm trong này ăn luôn nhá. Ừ rồi. Rồi. Đó là cái gì chứ? Cái cục đen mình bí thêm đen. À, đen này ba Được cửa này. em mà đi mua đồ ăn là dấu nè. Cháu nè. Cái dấu mà ông ăn đi. Ba tưởng đâu là cái gì cơ. Cho ba đổ ra hai ly cho hai nha. Uống nước đã mới ăn. Đúng rồi, uống nước đã nha. Lại phải chặt. Để chặt đi. Ăn ngon lắm. Sao ơi biết vọt này ăn không? Không. Ừ. Này làm sao mà ăn được? Thế là con quay nhà anh hàng xóm cho anh hàng xóm cho à? Một ly. Có con đây này. Ok. Nhiều hết. Nhiều mà. Ít nhiều. Ôi nhiều quá. Nhiều quá. Anh nhiều lắm rồi. Rồi, ba ly rồi đấy. Đây rồi. Đủ đấy. Wow. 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 Miếng đại miếng to. Nước trong đây. Rắc nó ra một ăn. Không, cái này bên này phải nói. Già quá rồi. Nào, một số nào để ba lấy miếng đường nào. Trắng chín đường nó ngọt. Rồi. Ngọt thì ngọt lắm. Đường nhiều vào. Đấy thôi chứ. Nhiều vào nó mới tốt. Ngọt. Chắc rồi. Hai chị em lên trước đi. Xong rồi đấy. Ba cái đấy. Cho tí vào giữa đi. Đấy. Rồi cũng như nào? Ok. Em tiếp uống ly này nhá. Đây. Vị gì đây? Dừa mà, vị dừa mà. Sao phải vừa phải tạo chút này nè. Ngọt mà. Biến. Đây, cái cầm đây. Đây. Có ăn đường đã. À, Ngọt. đó. Ngọt lắm. Cho đường nước ngọt vào cho nó ngọt.
uống sôi. Ừ. Mình chỉ cái gì luôn.